Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách pha bột cho bánh khọt nè. Giòn rụm mà giòn xốp, không có bị cứng cũng không có bị mà mềm. Thì cái cách pha bột này rất là đơn giản, không có cần dùng bột pha sẵn nha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm ha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 100g bột gạo lọc, bột gạo cái hạt vậy nè nó mới giòn. Bên đây là mình có 50g bột chiên giòn và 100g bột mì đa dụng ha. Tổng cộng là mình dùng 250g. Và một chén nước cốt dừa cũng là 250g luôn. Muỗng cà phê bột nghệ. Gia vị thì mình có mỗi loại nửa muỗng cà phê gồm muối, bột ngọt và hạt nêm. Rồi pha bột ha, mình cho 100g bột mì đa dụng, 50g bột chiên giòn nè và 100g bột gạo. Thêm bột nghệ để cái bánh của mình nó có cái màu đẹp và nó thơm hơn. Gia vị thì mình nêm vô chút cho nó đậm đà. Rồi nước cốt dừa mình cũng cho vô luôn. Và các bạn lưu ý cái nước cốt dừa này là mình để trong tủ lạnh cho nó lạnh nha, để cho nó giòn á. Mình sẽ trộn bột sơn cái. Thì cái lượng nước cốt dừa này là nó chưa có đủ đâu, nó chỉ là một phần để giúp cho bột của mình nó béo ngon thôi à. Trộn sơ qua thì mình dùng ở đây một lon bia ha. Bia thì các bạn dùng loại nào cũng được. Cho bia hoặc là một lon soda giúp cho bột của mình nó giòn ngon nè và nó xốp. Rồi trộn đều lên nha. Mình dùng bia hoặc là soda để thay cho nước lọc. Còn nếu mà các bạn dùng nước lọc thì mình cho vào trong bột muỗng cà phê baking soda, thì cái lớp bột của mình nó cũng giòn ngon nữa đó. Trộn cho phần bột này nó tan mịn ra, nó tan cho kỹ. Rồi mình cho tiếp vô đây hành lá sắc nhỏ nhỏ. Rồi cũng khuấy đều lên ha. Và để cho cái bánh của mình nó xốp thì mình cho vào trong này muỗng canh dầu ăn nè, tăng thêm cái độ giòn xốp. Rồi trộn đều lên, mình để yên nửa tiếng cho bột nở. Phần nhân thì mình có ở đây tép ha, tép con nhỏ nhỏ thôi, mình cắt đầu cắt đuôi cho nó sạch, lấy cái cọng chỉ và cái phần dơ ở trên cái đầu tép bỏ đi. Thịt nạc thì mình dùng ở đây khoảng chừng 100g thôi, xay ra. Thêm hành tím nè và tỏi nữa. Mình xào cho hành của mình nó thơm lên, nãy mình băm ra nè, hành và tỏi. Khi mà hành tỏi dậy mùi thơm thì các bạn cho thịt vô. Mình xào thịt cho nó săn lên để nó thơm trước ha, để chút nữa mình cho vào trong bánh. Thịt nó thơm vậy là được rồi ha, nó tơi rời rồi. Mình sẽ nêm vào trong này hạt nêm chút xíu thôi để cho nó đậm đà hơn. Rồi tiếp theo thì mình cũng phi thơm hành tím và tỏi, mình cho tép vô mình xào. Mình xào riêng vậy là để cho hai phần nó được vàng ngon, và chút nữa mình cho vô từng cái bánh nó sẽ đều hơn ha. Tại vì các bạn trộn chung thì nó không được đều. Mình cũng nêm chút xíu hạt nêm thôi. Tép và thịt thì các bạn dặn chút hạt nêm để cho nó đậm đà hơn. Thì phần bột mình cũng nêm rồi á. Khuôn bánh khọt thì các bạn làm cho nó nóng, xong rồi mình cho một lớp dầu mỏng ở bên dưới, gót bột vô. Thì nhớ là cái khuôn phải nóng, mình phải gót bột để cái bánh của mình nó giòn nha. Rồi cái cho thịt lên trên nè. Các bạn đừng có gót bột đầy quá, tại vì mình cho thịt và tép lên cái phần bột nó còn bị tràn ra nữa đó. Cho vô vậy thì các bạn để mức lửa trung bình thôi nha. Để mình chiên cho cái bánh của mình nó vàng đều, nó không có bị chín áp. Cho vô thì mình đè xuống chút xíu để cho bột nó tràn ra, để nó đầy cái khuôn. Rồi xong thì mỗi cái bánh các bạn cho con tép lên. Mình dùng cái loại tép nhỏ thôi, để cho một cái bánh là nó vừa ăn. Còn các bạn dùng cái tép to quá thì mình cắt ra làm đôi nha. Cái tép nhỏ vậy nè, cái vỏ nó giòn, mình ăn nó không có bị cứng. Còn dùng tép to thì các bạn nhớ mình lột cái phần vỏ bỏ đi, để cái bánh nó ngon hơn. Rồi mình để yên, mình chiên cho nó vàng và nhớ đậy nắp lại. Đậy chút xíu thôi nha, để cho cái mặt ở bên dưới nó vàng là mình mở nắp ra liền. Các bạn để nghiêng vậy nè, đó nó vàng ngon quá nè, giòn rụm luôn á. Cái phần bột ở chính giữa nó sẽ chín kỹ. Để các bạn chiên lửa áp ở chính giữa nó còn bột mà xung quanh thì nó bị khét. Mình chiên cho cái mặt ở dưới nó vàng đều, ở trên nó hơi giòn nhẹ nữa là được rồi ha.
rồi cái mình gấp nó ra được rồi. Các bạn đừng có chiên lâu quá sợ nó khét á, vậy là mình thấy nó giòn rụm rồi, thơm dữ lắm luôn á, chiên lên nó thơm ngon. Chiên xong á thì các bạn lấy nó ra, cái mình chất lên cái dĩa như nè. Bánh khọt, một món bánh dễ làm mà ăn ngon không hề thua bánh xèo luôn. Hay vì các bạn chiên bánh xèo thì nó hơi lâu, còn chiên bánh khọt á mình chỉ cần cho vào cái khuôn chờ chút xíu là có bánh ăn rồi. Bột á thì giòn rụm, những cái bánh nhỏ nhỏ xinh xinh nè ha, ngon quá chừng nè, nó giòn rụm mà ngon quá các bạn. Bột á nó béo béo nè ha, mình ăn vào á nó có cái gia vị nó thơm nữa. Trong cái bột á các bạn cho thêm bia á, thì mình chiên lên á cái bánh của mình nó xốp, nhưng mà nó không có bị nồng cái mùi bia nha, khi mình chiên á nó bốc hơi hết à. Và để ăn bánh khọt thì mình có chuẩn bị cải, bẹ xanh này ha, rồi cái rau thơm, cải xà lách các loại vậy đó, chấm cùng với nước mắm chua ngọt. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh khọt ngon quá, ăn thêm rau nữa nó không có bị ngán nè, nó giòn giòn và nó thơm thơm, kết hợp thêm nước mắm chua chua ngọt ngọt, vừa ngon mà vừa no nữa. Thay vì các bạn phải ăn cơm thì thôi hôm nay mình làm cái món này cho cả nhà thưởng thức, khỏi cần nấu cơm ha. Ngon và đơn giản dễ làm, lớp bột thì nó giòn rụm, khỏi cần mình phải mua cái bột pha sẵn luôn. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng nha, vui lòng đăng ký kênh và chia sẻ các video ủng hộ mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.